marriage. Ngày nay hai cặp vợ chồng, hai người kia lập gia đình. So the ceremony was yesterday. So today is probably the first day of their lives together. Ngày hôm nay là ngày đầu tiên của cuộc đời của họ còn lại. So first of all, congratulations to ruler's daughter, who's married. Her name is Maitrin, who married Sina Tahiri, I believe. It's a gentleman's name. Trước tiên thầy muốn thay mặt Lư Sơn Tự có cái lời chia vui, chúc mừng với cái con gái của cô nhập lạc là tên là Maitrin. Maitrin đã lên xe hoa về nhà của ông Sina Tahiri. Okay, and another international marriage. Sao cái chùa này toàn thích người mà we like variety, don't we? Ai cũng thích cái sự. Do we need translation to Chinese at all? Back there, the lady back there, she need translation. 需要翻译成国语吗？要，OK。谢谢 ，Will you oblige, please? Yeah. Okay. Bù Dung hả? Bù Dung à? 他的妈妈怎么样？可以啊。Speak Cantonese. Hey, you can you do Cantonese? Okay, there you go, Cantonese. We have a new recruit who can do Cantonese. Thank you very much. All right. How did you find us, you Cantonese people? 可以啊，听得懂他的广东话啊？真的吗？哇！So many languages, Master cannot keep up with you. Nhiều ngôn ngữ của thầy học cũng không có kịp. Quốc ngữ hay là 学不了. Đọc tiếng Tàu không học cũng chưa xong nữa. So anyway, congratulations. And so I thought, what can we talk about today? Ngày hôm nay không biết nói gì cái gì. So I looked up what is the Buddha's advice to the people who are married. Hạnh phúc đôi, lứa đôi, thích tâm something. I think I read that book in Vietnamese before. Something has like the happiness of a couple, and I couldn't finish it. If the happiness, you define happiness as a couple that takes longer and then one page, I can't understand. Có ông thầy nào cũng đưa thầy cuốn sách hạnh phúc lứa đôi. Thầy mới nói là nếu như mà hạnh phúc lứa đôi mà biên cả cuốn sách này thì hiểu không nổi. Một trang thì còn hiểu được. Okay? Because if you read the entire book, how can you possibly remember? Đọc cuốn sách không nhớ nổi. You know, I just looked up the Buddha's advice on the people who are on husbands and wives. Thầy coi thử là cái kinh Đức Phật giảng gì về cái Đức Phật khuyên gì về cái giữa người chồng người vợ ra sao. So he said a few things that I found interesting. I'd like to share with you. Thầy Đức Phật có nói vài cái chuyện mà thầy thấy nó có thú vị. Và thầy có nhiều cái. There's some areas I don't understand. That's why I thought I'd bring it up. And since you are more experienced than I am, will give me advice and clarify some of the things. Nhất là cái gì có kinh nghiệm hơn thầy về cái chuyện hôn nhân. Thành ra
Thành ra hy vọng quý vị giúp góp ý kiến cho chúng ta hiểu hơn cái lời Phật dạy ra sao. Is that a deal? Like you know, all of you here are a lot more experienced than I am. Okay. So first of all, what did he say about the husband? He says to the husband, there are 5 things you need to remember. Đức Phật dạy nói sao về cái người chồng? He says, number 1, the husband must be courteous to the wife. Okay. Thứ nhất, Đức Phật nói rằng người chồng phải lịch sự với người vợ. Makes sense, right? Because the husband has to remember the wife is not his servant. Nhất là chồng phải nhớ là vợ không phải là người đầy tớ của mình, right? And not only that, I think I find it interesting to me that the first thing the husband needs to learn to be is courteous to his wife. Thấy đặc biệt cái chỗ là Đức Phật dạy người chồng phải lịch sự với người vợ. It means the entire life, có nghĩa cả cuộc đời luôn. Are you translating? Are you? Do you understand Vietnamese? Okay, very good. All right, and so I find it interesting that the husband really needs to learn to be courteous to his wife the entire relationship. Thành ra thấy hay ở chỗ Đức Phật dạy là người chồng phải lịch sự với vợ cả suốt cuộc đời luôn. Okay, and so any comments about that? Có ai có ý kiến về cái chuyện này không? No? Okay, then moving on number 2. Cái thứ nhì. He says the husband must not despise his wife. Thứ nhì, Đức Phật nhắc lại là người chồng không nên khinh thường người vợ. I don't know how it came about. Thấy nghĩa ra nó từ đâu xảy ra. Maybe it's from India back then, where there is social status. Chắc có thể là tại vì trong cái xã hội người Ấn Độ ngày xưa có người có cái sự giai cấp trong xã hội. And it's not uncommon for a husband to marry into a woman to marry into a higher status. Okay, thường rất có thể thông thường là cái người vợ ta cưới cái giai cấp người vợ trong xã hội thấp hơn người chồng một tí. Maybe because she's prettier, that's why she comes from a low status. Chắc cái vợ xinh, thành ra cái giai cấp thấp hơn một tí. All right. So it says the husband should refrain from despising the woman, the wife. And Đức Thầy thấy là hay chỗ Đức Phật nói là không nên khinh thường vợ mình. Okay. Any other reasons, Vicky, you can think of in modern day times? Because I believe the Buddha's teaching transcends time. Thầy hỏi cô Vicky thì có ý kiến gì không về cái lời khuyên thứ nhì đó? Tại vì cái lời Phật dạy nó vượt qua thời gian, nó xuyên qua cả thời gian luôn nữa. Yes. Master, nowadays sometimes if both husband and wife are working, sometimes the wife can end up having a higher paying job. How would the husband despise the wife because of that? Well, maybe jealousy or maybe it's more prominent than the job he has. How would he despise it? He would be afraid of her. Jealousy maybe. Cô Vicky có nói là có thể người vợ người ta có làm tiền nhiều hơn ta, công việc quan trọng hơn, rất thông thường lắm. Thành người chồng có thể vì ganh tị mà khinh thường người vợ. I don't think I can agree with that. Okay. Thầy không cảm thấy không đồng ý với chuyện này. What do you think, Alan? What do you think? You agree with that or? No. See? We are in the majority. And what do you have to say for your disagreement? If she wants to bring home more money, it's okay. Oh, absolutely okay. There's no need to despise her. Ông nói làm sao mà khinh thường vợ được, vợ mình làm gì thế mình mừng quá trời. Mình có tiền nhiều xài, đi xe lái xe ngon là được.
Okay, so you see, I don't think the husband will be jealous. Typically, if the woman makes more money, the husband would yield more yielding to the lady and more accommodating. No? Well, so Master, why would a husband despise his wife? So why would a husband despise his wife in modern days? Thành cái câu hỏi là vấn đề là cái thời đại này làm sao người chồng có thể khinh thường người vợ được? Xin. Why would a husband despise a wife? In the old days, yes, there's different status. In the older society, there's more hierarchy and more status conscious. So the husband, the man will pick, would choose a woman who's pretty and so on, and therefore they tend to be from lower status, more commonplace. But nowadays, it's no longer the case. The social status is not important. Thế hỏi cô người Hoa này ý kiến cô là sao? Cô trẻ. Because most men still feel they're better than their wives. How true. Chắc là cô nói tại vì đại đa số người đàn ông cũng vẫn nghĩ mình hay giỏi hơn người đàn bà. Is there a servant? Needs to serve them. But does it mean they despise them? No. What I surprised me is not to despise your wife. Cái thầy ngạc nhiên tại sao Đức Phật nói là mình không nên khinh thường vợ mình. Why is that? Tại sao vậy? Yes, another second trial from Vicky here. That's right, we never give up. Cô Vicky nói, con thử lần thứ nhì và thầy nghĩ ra sao? Yes. Well, Master, maybe it's a power play. Power play? Why would a husband despise a wife? Well, why despise? It's not being kind, right? So maybe it's a power play. Maybe it's a power play. Có thể là nghĩ là người đàn ông mình muốn cưỡng ép cái người vợ. I don't think so. You agree with me? See, he agrees with me. Yes. 但是我觉得一个男人如果是说整天以为自己很了不起，那一旦他比不上自己的妻子，说妻子比较那个能力比较强啦，在外面交际啦，得到很多人的那个尊重，所以有一些男人他受不了，越要强的男人，他的自卑心就越厉害，越强。所以这个我觉得是他是走两端的。Yeah, usually I don't understand her, but today I understand her so clearly. Thường cô nói tiếng Tàu thầy không hiểu được rõ ràng, ngài nói rõ, hiểu từng chữ luôn. It's amazing. This is a very important topic to her. I can see that. Cô ngài nói rõ ràng thầy hiểu. Clearly she wants me to understand what she's talking about. But I disagree. Thầy không đồng ý nữa luôn nè. I think this is what happens. It doesn't matter what the times are. Thầy nói cái thầy nghĩ như vậy này chắc là không phải cái thời đại đâu. The fact remains that men are stronger than women physically. Sự thật là người đàn ông mạnh hơn người đàn bà, sức mạnh của ta hơn. Right? And so, for example, women are scared of, hàng đàn bà sợ gì? They're scared of spiders. sợ nhện. Can you imagine? And I remember recently my princess are afraid of cockroaches. Hoặc là công chúa thầy là sợ gián. Huh? And then they're afraid of rats, sợ chuột. Can you imagine? Cái gì đó, it dawned on me, how is it possible? These things are small and they're bigger. They're 10 times or 100 times bigger. Cái mà thầy hiểu được á, sao cái người phụ nữ cái thân nó to cả trăm cái lần cái thân của con gián. Làm sao mà sợ? Why are they afraid of it? I don't get it. Thầy không hiểu được cái chuyện đó. And that's why I can understand why men
would say, what's wrong with you? Thành thầy có thể người đàn ông có thể nghĩ tại sao người đàn bà kỳ cục như vậy? Okay? Yes or no? That, to me, is from a man's perspective, it makes more sense because, come on, what's wrong with you? Nên cái vị thấy người đàn ông người ta cái phương diện người đàn ông thấy người đàn bà kỳ cục quá. No? And plus, you know, we men keep up with the news and so on. Nhất người đàn ông chúng tôi thích nghe nói tin tức. In particular, what else? Nhất cái gì nữa? What else? Come on, man. What else do we keep up with? Baseball, football. Rồi chúng tôi đừng coi theo dõi là mấy cái gì đó, mấy cái gì đó, thể thao, không? Football, baseball, you know. And when we talk to our wives, she said, "Oh yeah." Nói chuyện vợ không hiểu vậy đó. It's so annoying. No, not to you. Yes, it is to us. How come you don't know anything about baseball? Những người đàn bà không hiểu được gì về baseball vậy đó. Don't understand anything about football. They cannot tell the difference between a quarterback and a receiver. Không hiểu người khác biệt gì. Ông quarterback, cái người chụp banh là cái gì nữa. Come on. And they ask, why is it punting the ball? I say, it takes 4 downs. I say, what are 4 downs? Thầy nói, ủa tại sao ông đá banh, chơi football quăng banh vào sân người đá tại vì đi 4 down rồi phải đá. Down là cái gì? I mean, it's just on and on and on and on. There's something wrong with the woman's comprehension of the sports. No? Not true? Yes, Vicky, you don't have that problem at home. No. But, is that a reason to despise your wife? Yes. It's annoying. Or you go to the movie and say, what's going on? Hoặc đi qua cine, người Việt bực nhất. Vợ hỏi, Ủa, tại sao cổ khóc vậy? I mean, why is she crying, she says. My ex-wife asked me, why is she crying? I said, please give me a chance to watch the movie. Vợ cũ thì hỏi, ủa sao cái cô đẹp nó khóc vậy anh? Trời ơi, để tôi coi cine thì I mean, I pay $7 for a ticket. Bà trả mấy đồng tiết tiền nhớ sợ lắm. So I see a lot of reasons why we have different understanding, different comprehension level. That's why men tend to look down upon women. Thằng quý vị biết không? Cái tâm lý người đàn ông á, nó dễ kinh thường người phụ nữ dễ sợ. Because the women are supposed to be the weaker sexes. Nhất là người đàn phụ nữ được gọi là phải yếu. You see that? And that's why they ask most men, the psychology is that they tend to, not as far as despise, but they tend to look down upon the wives a little bit. Thành thường đa số người đàn ông á, là có cái khuynh hướng á, là không có khinh thường, khinh bỉ, mà thiệt ra gọi là coi thường người vợ một tí. Yes or no? All these people are not married. Mấy người đàn ông không có ai cưới vợ. Maybe that's why they're not married yet. Thầy nghĩ có đúng không? It's just because they're too weak. All right? And that's all I can come up with. Có thể lý do như vậy thôi. And number 3, there has to be faithful. Thứ ba, nó ông chồng phải trung thành với vợ. And number 4, the Buddha says, you have to give her authority. Thứ tư, Đức Phật nói là người đàn ông phải cho người đàn bà cái quyền. Okay? Meaning they should know, lúc thở số rồi chẳng như là không được người vợ quyết định gì mình không nên là cãi. Okay? Agree with that? There's some territory, there's some inside and outside. Có nghĩa tôi đối với thầy cái đó, bên chồng từ ta lo cái bên ngoài, cái vợ là bên trong. To me it's like the husband is takes care of the external things,
and the lady has more time, so they take care of the family and inside the household things. Agree, disagree? So she must respect her territory. Và mình phải công nhận cái lãnh vực của người vợ, cho họ cái quyền quyết định, allow them to decide in their own territories. Okay? So the Buddha says, to grant authority to the wife. Thành Đức Phật dạy là mình cho cái quyền lực cho người vợ mình. Okay? Number 5, final number 5, the Buddha says, the husband needs to, and you may disagree with this. Cuối cùng Đức Phật nói là người chồng nên cho cái điều thứ 5 này, mà có thể quý vị có thể không đồng ý. What do you think would be the 5th one? Quý vị nghĩ điều thứ 5 là gì, ai biết không? He says the husband should give to the wives, believe it or not, Đức Phật nói rằng cái người phải chồng cho người vợ là đồ trang điểm. See, she's giggling already. Oh, excuse me. He must give his wife, adornments. Never dawned on me that I'm supposed to give my wife adornments. And I hear most men who says when the woman go shopping too much, he complains about it. Đại đa số người đàn ông chuyên môn là than phiền là tại sao vợ mình đi cái shopping hoài. And she's doing exactly what the Buddha is saying. She's supposed to go shopping. Cái thầy nhắc lại ông chồng biết rằng là cái người vợ mình đi shopping là như Đức Phật nói trước là họ đáng lý phải đi shopping, là chuyện rất là thông thường. Okay? Just 5 things. Isn't that cool? What about the woman? Còn đàn bà sao? Aren't you curious now about what is a woman's role is supposed to do? Cái gì không có ai thắc mắc cái chuyện vợ làm gì hết? Yes, aren't you? See how they measure up. I know I failed. On the men's side, thầy nói thành thật nói cái gì đằng phía đàn ông thầy làm trật hết. I did it all wrong. Okay. Now that's why you see me becoming a beggar. Cuối cùng như thấy thầy thất bại, thành là cuối cùng phải trốn qua làm người tu sĩ. Okay. So what does a woman says? And you may want to think about this and then consider joining the ranks as well. Và lỡ cái gì có thất bại cũng nên xét là nên gia nhập cái tăng đoàn của thầy. Okay. So number 1, what is number 1? The Buddha says the wife must perform her duties. Đức Phật nói đầu tiên là vợ phải làm cái công việc của mình. I have no idea what the woman's duties are, so please help me out. Thầy không biết những cái công việc của người phụ nữ, vợ gì giúp nhờ các bà giúp thầy một tí. What are the duties, please? Yes, ma'am. Make herself become beautiful. Yes. Làm cho mình đẹp ra. Okay, I can live with that. Yes, what else? Thầy đồng ý. Yes, what else? What are the duties? Support the husband, mà phụ cho chồng. Okay, we agree. What else? Exercise her authority. Okay, we can live with that. What else? Yes. Care about the family. Make babies. Yes? Agree? Đẻ con. No, she's laughing again. So, okay, there are duties that the wife is supposed to do. Có những cái trách nhiệm người vợ phải làm. And I'm surprised that the Buddha says that's point number 1. Đức Phật dạy cái đó là điều đầu tiên hết. You agree, disagree? Quý vị đồng ý là không đồng ý? Why is that on the men's side,
We supposed to go earn the bread. Các thầy thắc mắc ở chỗ tại sao bên đàn ông chúng tôi á, là đáng lý phải đi làm việc để mà đem tiền về cho nuôi gia đình, nuôi con cái, đúng không? Mà Đức Phật hoài không có gọi là đầu tiên hết, mà nói người đàn bà, phụ nữ việc đầu tiên hết là phải làm cái bổn phận của mình. Why is it the men are the Buddha said no, you don't have to go out and and number one is earn the bread and be the breadwinner and so on. And yet he says women's side you're supposed to perform your duty. Thầy thắc mắc cái chuyện đó, tại sao dạy đàn ông không dạy là đi làm việc để đem tiền về nhà, mà dạy phụ nữ phải làm cái công việc của mình? Why is that? Why is discrepancy? Tại sao có sự khác biệt nhau? You think? Tại sao không dạy người đàn ông là mình phải đi làm việc? Why didn't he teach the men's side to go and be a breadwinner? Why not? Tại sao như vậy? Yes. Give the man a reason to be faithful. Cho người đàn ông lý do để mà trung thành với vợ mình. Yes, I would buy that, but it wouldn't stop us. Thầy nghĩ có lý lắm, nhưng thiệt ra nó không có cản trở được cái sự trung thành người đàn ông, không người đàn ông được. It has nothing to do with the woman doing her duties. I don't think. Why is that? Maybe it has to do with the fact in society, men are supposed to be breadwinners in most societies already, in all times so far. Tại vì có lẽ là tại vì thứ nhất là tại vì trong cái truyền thống tất cả những xã hội từ xưa tới nay đó, thường người đàn ông á, trong văn hóa, mỗi cái văn hóa người đàn ông đều phải đi làm việc. So it's no longer that important. Now the anomaly, so actually women make more money than men, so it's an anomaly. But for most societies, most men are supposed to be breadwinners. Mặc dù bây giờ cái thời đại này có nhiều người phụ nữ làm nhiều tiền, có nhiều công việc hơn, quan trọng hơn, ngoài sở hơn người chồng, nhưng điều cái đó là cái sự ngoại lệ chứ không phải là chuyện thông thường. Okay? So far so good. So that's why the Buddha says men are supposed, the young side is supposed to go and be the protector. Người đàn ông là phải đi bảo vệ cho vợ mình, bảo vệ gia đình. Thì một chuyện bảo vệ đó là phải làm cái tiền ra để mà nuôi gia đình mình. He on the men's side we're supposed to be the protectors, to be the breadwinner, and so that part of making money is part of protecting the family. Yes. Okay. Number two, thứ nhì, Đức Phật dạy rằng là người phụ nữ phải hospitable to the relations and to the servants, the attendants. Nói là mình phải người vợ phải what's hospital? Hiếu khách hả? Hospitable. Hiếu khách với những cái người thân nhân và những cái người làm việc cho mình. Okay? Agree, disagree? Quý vị đồng ý không đồng ý? Okay, that's point number two. He has to be hospitable, phải hiếu khách. Alright? Why you guys laughing? Tại sao cười với nhau? You disagree or what? Có ý kiến gì không? You have any suggestion, comments? Why is it number two? It's hospitality is point number two. It's over the third. Hospitality is more important than the third one. Cái thứ ba là gì? Faithful. Thứ ba là trung thành với chồng. So being hospitable, precedes faithfulness. Cái lại đó là cái hiếu khách nó đi trước cái trung thành với chồng. Okay? I find it interesting. Thầy chuyện thầy đó nó là. And number four, thứ tư là gì? It says the wife must protect what he brings home. Nó là người vợ phải bảo vệ
cái mà chồng mình đem về nhà. Meaning money, có nghĩa là đem về tiền và bảo vệ tiền. Yes. What else do you bring home? Chồng đem về gì nữa? What else? What else does your husband bring home? Vợ chồng cái việc đem gì? What? Vợ lẽ. Yes. The small wives, the concubines. Yes, protect them. Bảo vệ vợ bé cho chồng. Okay, what else? This woman speaks from experience. Cái cô này nói rõ ràng là phải từ kinh nghiệm ra. What else is she supposed to, what else do husbands bring home? Chồng đem về gì nữa? Please help me out. Huh? Adornments, absolutely. Cái đồ trang sức. Take good care of the diamonds. Ông chồng mình đem về những cái kim cương phải bảo vệ cho kỹ càng. What else did he bring home? What? Reputation, cái danh tiếng. Absolutely. Very good. This lady is experienced. Clearly, cái người chồng, cái gia đình nó quan trọng cái danh tiếng, cái dòng họ của họ. Okay? The reputation of the family is very important. So she must protect what he brings home. But I think it's also we're talking about physical things. Okay? Phải những cái đồ material things as well. Okay? So the dogs, the cats, chó, mèo, okay, raccoons, and so forth. Okay, so far so good. And finally, và cuối cùng, thứ năm gì? What is the fifth one? The Buddha says that the wife must skillfully and diligently carry out her duties. Và cuối cùng nói là người vợ phải khôn khéo léo và tinh tấn làm cái công việc của mình. Diligence and skillfulness. Đức Phật nhắc mạnh là phải biết khéo léo và phải tinh tấn. Agree, disagree? Quý vị đồng ý không đồng ý? The Buddha's wisdom is beyond my comprehension. Cái là thầy không hiểu được cái trí huệ Đức Phật. When it pertains to, I don't know how, I don't get how he could see the essential points of the relationship between husbands and wife. Thầy phục ở chỗ là Đức Phật, cái trí huệ Đức Phật hay chỗ ngài thấy được cái then chốt của cái sự liên hệ giữa người chồng người vợ ra sao. Okay, so I profess I don't quite understand everything. Thầy xin thú nhận là thầy không hiểu được all those 10 teachings thoroughly. Thầy công nhận thầy học 10 cái đời răn dạy của Đức Phật đối với chồng với vợ đó, thầy không hiểu được hoàn toàn. But I feel that it's worth investigating. Thầy nghĩ là những người tài gia đó, especially for you lay people, những người mà tài gia đó, you should keep those 10 points in mind. Khuyên quý vị là nên thuộc lòng 10 cái điều dạy của Phật đó, và để mà so sánh, để mà hiểu, càng ngày càng hiểu thêm. I hope you be able to penetrate it better and help it understand it better. Hy vọng quý vị hiểu được nhiều hơn, giảng giùm thầy. All right? Yes, ma'am. Questions? Comments? Okay, he says he has a joke to tell us. So the wife usually have to save the husband's face. Usually, okay. She says the wife has to save the husband's face, the family's face. Nói là người vợ chuyên môn phải bảo vệ cái gì tiếng Việt gọi là gì? Hả? Thể diện. Thể diện. There was a story about a bossy wife. She always boss around the husband. So the wife there's a story of a wife who liked to boss her husband around. Cái chuyện là vợ ép chồng. So the husband said, please, I will invite some of my friends over, so please let me save my face. Don't make me lose my face. So he says, the husband one day says, one of my good friends are coming over here, so please do not make me lose my face. Ngày kia ông chồng nói, tôi có một người bạn rất là quan trọng tới nhà,
Tôi yêu cầu bà đừng có yêu cầu vợ yêu quý đừng làm tôi mất mặt. So he said that, okay, you have to prepare the dinner and during the dinner, show them that who is the boss in the house. Okay, so he says, please prepare dinner, and while we're eating, show that I'm really the boss of the household. Ông mới nói là ngày hôm nay yêu cầu vợ yêu quý của anh nấu ăn giùm, và trong lúc mà vừa ăn tối đó làm bộ tí cho là em là anh là làm chủ của gia đình chứ không phải là em. So that during the dinner, he would tell the wife, why don't you reheat the soup? So she did. Why don't you reheat this and that? She did everything. So during the dinner, the husband will boss her around and say, "Hey, woman, go reheat the soup. Go fetch it for me. We'll fetch it for that." Thì nói là trong lúc bữa ăn ông chồng mới là la hét bà vợ, nói là này bà, cái gì đó cái cháo hả? Cái canh nó nguội rồi, đi hâm lại đi. Lấy nước đá cho tôi nhá. Bring me some ice cubes. And she would obey, và bà vợ ngoan ngoãn nghe lời. So she put up with everything, but she got it to the point where when he said, đi vô hâm nước mắm. So she put up with everything until he ordered her, go and heat up the fish sauce. Gọi là bà nhẫn nhục đến tất cả mọi chuyện, cho tới khi là fish sauce, tới khi mà ông chồng sai này đi vô hâm cái nước mắm đi. So she ended up with the fish sauce on his head. And so she poured the fish sauce on his head. Và cuối cùng bà chịu không nổi, bà lấy cái tô nước mắm mà đổ trên đầu ông chồng. Just like the husband and wife, you have to save each other's face. Okay, thank you so much. I didn't get the punchline. So the point, the moral story is that what she's telling us is that you have to save each other's face. Cuối cùng cái ý nghĩa của câu chuyện này là người vợ chồng phải bảo vệ cái thể diện của nhau, chứ không phải là lấy chồng không là quan trọng. I agree. Very, very nice. Thank you for your contribution. Okay, we end right here, and we come back in 5 minutes to do the lunch offering and the transference for this young couple to bless their marriage. Chúng ta nghỉ 5 phút, mời quý vị trở lại, chúng ta cũng ngọ và hồi hướng cái dược sư để mà giúp đỡ cái hôn nhân ngày hôm nay. All right? Thank you everyone.